Bạn có biết một sự thật đáng sợ hay không? Khi một viên đạn chống tăng xuyên thủng lớp vỏ thép, nhiệt độ bên trong khoang xe có thể vượt tới 3.000 độ C. Thời gian để điều này xảy ra chỉ tính bằng 1/1000 giây. Nó nhanh hơn cả một cái chớp mắt của bạn. Cùng lúc đó, sức ép không khí khổng lồ từ vụ nổ sẽ ập đến. Áp suất này mạnh đến mức đủ sức xé rách màng nhĩ ngay lập tức. Nó thậm chí có thể ép nát buồng phổi của những người ngồi bên trong. Tất cả những thảm kịch đó đều diễn ra rất lâu trước khi những mảnh kim loại nóng chảy hay ngọn lửa thực sự chạm vào da thịt của họ. Hầu hết chúng ta đều nhìn thấy xe tăng trên TV hoặc chơi game. Chúng ta nhìn thấy những cỗ máy khổng lồ lầm lũi tiến lên. Lớp giáp của nó trông có vẻ vô song và không thể bị phá hủy. Chúng mang dáng vẻ uy dũng và bất khả chiến bại. Thế nhưng thế giới thực sự đằng sau lớp thép dày cộp đó lại hoàn toàn trái ngược. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau mở nắp cửa sập trên nóc xe, sẽ chui vào bên trong để xem thiết kế thực sự của nó hẹp đến mức nào. Chúng ta sẽ tìm hiểu xem những người lính bên trong phải chịu đựng những điều gì. Và cuối cùng, chúng ta sẽ xem điều tồi tệ nhất nào sẽ xảy ra khi tử thần gõ cửa lâm ra bên ngoài. Đầu tiên hãy nói đến thiết kế của xe tăng. Hãy tưởng tượng bạn đang chui vào gầm của một chiếc cầu thang rất nhỏ và thấp. Xung quanh bạn chứa đầy những ống sắt reset, những góc cạnh sắt nhọn và những mớ dây điện chằng chịt. Ngay sát lưng bạn là những quả đạn chứa đầy thuốc nổ. Đó chính là cảm giác đầu tiên khi bạn thả người xuống khoang xe tăng. Dù bên ngoài nó to lớn và nặng nề, nhưng không gian bên trong dành cho kíp lái lại nhỏ bé đến mức ngộp thở. Tại sao người ta không làm xe tăng rộng hơn cho thoải mái hơn? Câu trả lời nằm ở nguyên lý sinh tồn cơ bản trên chiến trường. Xe càng to thì càng dễ bị kẻ thù nhìn thấy và ngắm bắn. Diện tích bề mặt xe càng lớn thì càng cần nhiều thép để bọc lại. Thép thì rất nặng, nếu bọc thép quá nhiều, xe sẽ trở nên ục ịch, chậm chạp và tốn rất nhiều nhiên liệu. Vì vậy nên các kỹ sư chế tạo vũ khí bắt buộc phải nén mọi thứ vào một cái hộp nhỏ nhất có thể. Không gian bên trong xe tăng được chia làm 3 khu vực chính. Chúng nằm tách biệt với nhau và không hề có chỗ cho những người sợ không gian hẹp. Nằm sâu nhất, thấp nhất và ở ngay sát mũi xe chính là khoang của người lái. Nếu bạn cao lớn, đây sẽ là một cơn ác mộng. Vị trí này hẹp đến mức người lái không bao giờ có thể ngồi thẳng lưng. Thay vào đó họ phải nằm trong một tư thế gần như ngã ngửa ra phía sau. Bạn hãy tưởng tượng mình đang nằm trên ghế của bác sĩ nha khoa. Tuy nhiên thay vì lớp đệm êm ái, bạn phải tựa lưng vào những khối kim loại lạnh lẽo và cứng nhắc. Bao quanh người lái là cần gạt điều khiển, hệ thống bàn đạp và các bảng đồng hồ. Để nhìn ra bên ngoài, họ chỉ có một lăng kính nhỏ bằng bàn tay, tầm nhìn vô cùng hạn hẹp. Bây giờ có thêm sự hỗ trợ của màn hình. Điều này có nghĩa là nếu xe bị cháy, người lái gần như không thể mở nắp và nhảy ra ngoài. Chuyển sang phần giữa của chiếc xe, chúng ta bước vào khu vực tháp pháo. Đây được coi là trái tim và bộ não của toàn bộ cỗ máy. Khoang này có thể chứa 2 hoặc 3 người tùy thuộc vào từng loại xe tăng. Người có quyền lực cao nhất là trưởng xe. Trưởng xe được bố trí ngồi ở vị trí cao nhất trong tháp pháo. Ngay phía trước và thấp hơn một chút là vị trí của pháo thủ. Người này giống như một tay súng bắn tỉa ngồi trong hộp sắt. Mắt họ luôn tập trung vào ống ngắm ảnh nhiệt. Nhiệm vụ là tính toán khoảng cách, khóa mục tiêu và bóp cò súng. Sự phối hợp giữa trưởng xe và pháo thủ phải cực kỳ nhịp nhàng và chuẩn xác. Thiết kế chật chội có lẽ vẫn chưa phải là điều tồi tệ nhất. Cảm giác khi ngồi bên trong lúc chiếc xe di chuyển mới thực sự là một sự tra tấn vượt quá giới hạn chịu đựng của những người bình thường. Điều đầu tiên tấn công mọi giác quan của bạn chính là âm thanh. Nó ồn một cách khủng khiếp. Khi cỗ máy bắt đầu lăn bánh, động cơ mạnh hàng nghìn mã lực phía sau gầm rít lên điên cuồng. Cùng lúc đó hàng chục tấn xích thép va đập vào hệ thống bánh xe và nghiền nát đất đá bên dưới. Tiếng ồn bên trong xe lớn đến mức bạn hét khản cổ thì người bên cạnh có khi cũng không nghe rõ. Mọi cuộc giao tiếp đều bắt buộc phải thông qua hệ thống tai nghe và micro ép chặt vào đầu. Khi khẩu pháo chính khai nòng, sóng âm thanh khổng lồ dội qua vỏ thép, sự rung chấn lan truyền qua khung xe và đi thẳng vào cột sống của người ngồi bên trong. Mùi thuốc súng khét lẹt ngay lập tức tràn ngập không gian hẹp, dù quạt thông gió đang chạy hết công suất. Bên cạnh tiếng ồn, nhiệt độ là một kẻ thù giấu mặt cũng rất là tàn nhẫn. Bạn hãy thử tưởng tượng những cỗ xe này phải tham chiến ở vùng sa mạc Trung Đông đầy nắng gió. Mặt trời thiêu đốt lớp vỏ bên ngoài lên đến 70 hoặc 80 độ C. Lớp thép đó hấp thụ nhiệt và phả toàn bộ hơi nóng vào bên trong. Chưa dừng lại ở đó, bản thân động cơ, hệ thống ống thủy lực và màn hình điện tử cũng liên tục tỏa nhiệt. Dù nhiều xe tăng hiện đại ngày nay đã có điều hòa nhiệt độ, nhưng hệ thống này không phải lúc nào cũng hoạt động trong những điều kiện lý tưởng nhất. Cảm giác say xe cũng là một nỗi ám ảnh kinh hoàng khi bước vào trận chiến. Mọi cái vị trí trên cửa nắp xe đều phải đóng chặt, xe tăng bị bịt kín hoàn toàn để chống lại đạn súng trường và khí độc. Lúc này kíp lái hoàn toàn bị cách ly với thế giới bên ngoài, tầm nhìn của họ bị thu hẹp với những ô kính bé xíu hoặc các màn hình nhiễu sóng. Chiếc xe di chuyển với vận tốc cao, băng qua các hố bom và địa hình đồi núi gập ghềnh. Cơ thể người lính liên tục bị hất tung lên rồi đạp mạnh xuống. Mắt của họ nhìn qua khe hở thấy quang cảnh giật cục,
trong khi tai lại cảm nhận những chuyển động có thể nói là cực kỳ dữ dội. Sự mất đồng bộ này khiến não bộ bị rối loạn, hậu quả là cơn say xe đã ập đến. Nhiều người lính liên tục cảm thấy buồn nôn trực trào, thế nhưng họ vẫn phải cắn răng ép bản thân tỉnh táo tuyệt đối. Chỉ một giây phút hoa mắt chóng mặt, cái giá phải trả có thể là sinh mạng của cả đội. Khổ cực là thế, nhưng mọi sự mệt mỏi đó sẽ biến mất ngay lập tức khi còi báo động vang lên. Đó là lúc chiếc xe tăng lọt vào tầm ngắm của vũ khí chống tăng đối phương. Chuyện gì sẽ xảy ra khi vỏ xe hứng chịu hỏa lực? Kịch bản đầu tiên, và cũng là kịch bản may mắn nhất, đó là viên đạn bay trúng xe nhưng không thể xuyên thủng lớp giáp. Bạn có thể nghĩ rằng lúc này kíp lái sẽ thở phào nhẹ nhõm vì thoát chết. Sự thật lại không hề đơn giản như vậy. Nó là một tiếng bong chát chúa và đinh tai nhức óc vang vọng trong khoang kín. Sóng xung kích khổng lồ từ vụ va chạm truyền thẳng qua lớp vỏ kim loại tạo ra một cơn địa chấn thu nhỏ bên trong xe. Sức ép này có thể làm người lính bị điếc tạm thời. Thậm chí, lực chấn động mạnh có thể gây chảy máu cam, vỡ mao mạch mắt hoặc gây chấn động não nhẹ dù viên đạn chưa hề chạm vào người họ. Mọi thứ bên trong xe rung lên bần bật, bụi bẩn và rỉ sét bám trên trần rơi lả tả xuống đầu kíp lái. Nguy hiểm hơn, một hiện tượng vật lý chết người có thể xảy ra ngay cả khi lớp giáp ngoài vẫn nguyên vẹn. Hiện tượng này được gọi là hiệu ứng mảnh văng thứ cấp. Khi sóng xung kích khổng lồ truyền qua bề mặt của lớp giáp, mặt thép bên trong cùng của khoang xe sẽ không chịu nổi áp lực. Nó sẽ bị vỡ vụn thành hàng ngàn mảnh kim loại nhỏ bé và vô cùng sắc bén. Những mảnh thép này bắn đi với vận tốc của những viên đạn súng. Chúng bay tán loạn trong khoang xe chật hẹp, găm sâu vào da thịt kíp lái. Chúng có thể cắt đứt các bó dây điện hay làm thủng ống dẫn dầu thủy lực. Hàng loạt thương vong và hỏng hóc nghiêm trọng sẽ xảy ra. Để ngăn thảm họa vô hình này, xe tăng ngày nay được bọc thêm nhiều lớp vải sợi Kevlar siêu bền ở mặt trong. Lớp vải này hoạt động giống như một tấm lưới chắc chắn, giăng ra để bắt gọn những mảnh thép chết chóc kia trước khi chúng kịp găm vào người lính. Còn nếu việc không bị xuyên thủng đã đáng sợ, thì khoảnh khắc giáp bảo vệ bị xuyên thủng thực sự là một địa ngục trần gian giáng xuống đầu kíp lái. Vũ khí chống tăng thật đáng sợ, và cái chết mang tính hủy diệt và thảm khốc nhất đối với một chiếc xe tăng không chỉ là việc trúng đạn mà được gọi là hiện tượng nổ hầm đạn. Bởi vì trong xe tăng thì có đạn pháo, mà khi một mũi tên xuyên giáp hoặc một tia kim loại nóng chảy lọt được vào bên trong, tình huống sẽ trở thành vô phương cứu chữa. Chỉ cần tia lửa chạm qua lớp vỏ bọc thuốc phóng của một quả đạn, nó sẽ châm ngòi cho một phản ứng dây chuyền. Vài chục quả đạn pháo khổng lồ sẽ đồng loạt phát nổ trong chớp mắt. Nguồn sức mạnh hủy diệt đó bị kẹt lại trong không gian kín mít của khoang xe. Chiếc xe tăng biến thành một ngọn đuốc tử thần khổng lồ. Toàn bộ kíp lái bên trong bị thiêu rụi không còn một dấu vết chỉ trong 1/1000 giây. Tổng kết lại, bên trong một chiếc xe tăng là một kỳ quan của kỹ thuật cơ khí quân sự, nhưng nó cũng là một nhà tù bằng thép khắc nghiệt bậc nhất thế giới. Sự thoải mái không hề tồn tại ở đây. Trải nghiệm chiến đấu trong cái nóng thiêu đốt, sự ồn ào đinh tai và rung lắc nhức óc là những thử thách bào mòn ý chí con người. Những người lính không chỉ chiến đấu với kẻ thù, họ còn phải vật lộn với chính cỗ máy của mình. Phía sau dáng vẻ hào nhoáng oai phong trên truyền hình, cuộc chiến bên trong xe tăng là một cuộc đọ sức tàn nhẫn của vật lý, của nhiệt độ và áp suất. Ở đó, ranh giới giữa sự sống và cái chết vô cùng mong manh. Nó được quyết định chỉ trong một cái chớp mắt của tử thần. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.